bom ăn con tang rồi bông tiết thử rồi con đã trai thôi chứ phải của cô bây giờ nó trai hai mà không với nhau bây giờ nó thế này
đang bờ một con pram bờ bói đó mà bên cả ban bảy con cả ban sẽ chân pi mơn cả ban lại băng lây lô mơ tam đang cả ban